Xin chào toàn thể các bạn đã đến với kênh Kiến thức chuyên sâu. Vậy là cũng chỉ còn chục ngày nữa thôi thì sẽ kết thúc một năm 2022 đầy biến động. Khi mà cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine thì vẫn chưa biết đến bao giờ bọn họ mới có thể ngồi trên phòng đàm phán. Tóm lại là nếu phải tìm điểm nhấn cho sự kiện của năm 2022 thì có lẽ đó là Tổng thống của Ukraine Volodymyr Zelensky, người mà đã được tạp chí của Time vinh danh là nhân vật của năm. Có lẽ sẽ có rất nhiều người của Việt Nam cho rằng quyết định này là vô cùng thiên vị. Đây rõ ràng chỉ là hành động tuyên truyền của phương Tây. Rất nhiều người đã nói với tôi rằng người đàn ông của năm thực sự phải là Tổng thống của Nga Vladimir Putin, người mà chỉ cần nói cái tên thôi đã có sức ảnh hưởng lớn hơn bao giờ hết trong mọi sự kiện mà ông ấy tham gia trên toàn thể thế giới. Bạn cần tôi chứng minh ư? Chỉ cần gõ từ khóa Putin trên Google, bạn sẽ có 456 triệu kết quả. Sau đó bạn tiếp tục gõ từ khóa Zelensky trên Google, bạn chỉ cho ra được 63 triệu kết quả. Như vậy, Tổng thống Putin gấp đến 8 lần Tổng thống Zelensky về mức độ tìm kiếm cũng như độ nổi tiếng. Tôi ủng hộ các bạn về quan điểm Tổng thống Putin là một trong những người đàn ông có tầm ảnh hưởng lớn nhất trên thế giới. Nhưng tôi cũng đồng ý với quan điểm của tạp chí The Times, đó là Zelensky xứng đáng được tôn vinh là nhân vật của năm. Đơn giản là đây không phải là một sự bầu chọn của một nhân vật có tầm ảnh hưởng, mà đây là sự bầu chọn của một nhân vật tiêu điểm, một mắt xích quan trọng mà chính từ ông ấy đã gây ra một hiệu ứng domino khiến toàn thể thế giới sống trong sự lao đao và sợ hãi. Đây cũng chẳng phải là một cuộc bầu chọn về người tốt hay kẻ xấu. Chúng ta cứ hiểu đơn giản là ai gây ra hậu quả lớn nhất trong năm 2022 thì người đấy sẽ là nhân vật của năm. Nó cũng khá khớp với phần lý giải của tạp chí Time khi mà đã trao danh hiệu người đàn ông của năm cho Volodymyr Zelensky. Tờ báo này nhấn mạnh rằng Zelensky đã xoay sở để huy động cả thế giới ở một quy mô mà chúng ta chưa từng thấy trong nhiều thập kỷ qua. Quyết định không chạy trốn khỏi Ukraine mà ở lại, tranh thủ sự ủng hộ của ông ấy đã thay đổi cuộc đời. Vâng, bạn còn mong muốn gì ở một tạp chí của Mỹ? Muốn họ phải ủng hộ Tổng thống Putin sao? Hãy cố gắng cắt nghĩa những câu chữ của họ để thấy rằng Zelensky là một mắt xích quan trọng, khiến cho một phương Tây tập thể có cớ để mà chống Nga. Được rồi, cái thế giới mà một phương Tây tập thể luôn nói cô lập Nga, nó cũng chỉ bao gồm như video hôm qua tôi đã nói, Mỹ, Anh và các nước thuộc Liên minh châu Âu. Tại sao tôi lại nói những điều này? Và tại sao tôi lại ủng hộ tạp chí The Times công nhận Zelensky là một nhân vật của năm? Bởi vì ông ấy xứng đáng. Nếu bạn nhìn vào tình hình biến động của thế giới vào bây giờ, dù cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine vẫn chưa đến hồi kết, nhưng ông ấy đã khiến cho một phương Tây tập thể rơi vào một trạng thái chẳng khác nào như Thế chiến thứ hai, dù không hề phải tốn một binh một tốt. Giờ đây với mỗi tờ lịch đang được xé ra, thì ngày càng có nhiều tin tức tuyệt vời liên quan tới mùa đông sắp tới, đe dọa tới sự sinh tồn cho thế giới năng lượng ở châu Âu. Ngay trên tờ Bloomberg của Mỹ đã có một bài viết với tiêu đề nhiệt độ thấp sẽ tấn công châu Âu trong tuần này. Với nhiệt độ đang ngày càng lạnh đi như thế này, sẽ khiến cho toàn bộ hệ thống lưới điện của châu Âu quá tải nghiêm trọng. Một viễn cảnh u ám đang bao trùm cho toàn thể châu Âu trong mùa đông của năm nay, khi mà tình trạng băng giá được dự báo kéo dài trên khắp Bắc Âu trong vòng một tuần. Những cảnh báo về thời tiết ở mức vàng đã được đưa ra ở Vương quốc Anh. Tuyết và mưa đá khiến cho một số sân bay ở London bắt buộc phải đóng cửa. Trong khi đó, tại thủ đô của Na Uy cũng đang hứng chịu không khí lạnh tràn về. Nhiệt kế đo được ở quốc gia này đã giảm xuống còn âm 14,5 độ C. Đợt lạnh này dự kiến sẽ kéo dài suốt một tuần trên khắp nước Đức cũng như Vương quốc Anh và các quốc gia thuộc vùng Bắc Âu. Một viễn cảnh về mùa đông u ám đang dần hiện hữu trên toàn thể châu Âu. Thời tiết càng lạnh thì sẽ càng gây quá tải nghiêm trọng cho lưới điện trên toàn thể châu Âu. Điều này cũng rất dễ hiểu. Mùa đông càng khắc nghiệt thì các công ty điện lực của châu Âu sẽ phải bổ sung lượng khí đốt tự nhiên nhiều hơn, bởi vì mức tiêu thụ của những người dân cũng sẽ nhiều hơn do nhu cầu sưởi ấm tăng cao. Cuộc khủng hoảng năng lượng trong chính lòng của châu Âu cũng vì thế mà tăng thêm phần nghiêm trọng. Nó sẽ đẩy châu lục này vào một cuộc chiến tranh giành năng lượng với các quốc gia khác trên thế giới, ở thế bị động và khó có cơ hội chiến thắng, bởi vì bọn họ đã chính tay áp giá trần lên nguồn năng lượng dầu và khí đốt đến từ những người Nga. Vì ai mà châu lục này ra nông nỗi này? Chẳng phải bọn họ vừa bầu chọn lên nhân vật của năm hay sao? Người có tầm ảnh hưởng tất nhiên là đối với cả phương Tây, chứ thế giới nào có quan tâm tới ông ấy. Xem kìa, hãy bắt đầu với tuyên bố từ văn phòng của Robert Habeck, một người có năng khiếu diễn hài nhưng bố mẹ lại bắt đi làm Bộ trưởng Bộ Kinh tế của Đức. Trước cái rét khắc nghiệt của mùa đông năm này, ông ấy đã lấy thân mình ra làm gương cho những công dân của Đức. Ông ấy tự tin khoe rằng mình đã bắt đầu tắm rửa ít hơn và để nhiệt độ trong phòng cũng thấp hơn, còn việc ông ấy có sống trong ngôi nhà đó không thì không thấy ông ấy nói. Tuy nhiên, ông ấy vẫn trấn an các công dân của mình rằng nước Đức theo lộ trình tới năm 2038 sẽ chi ít nhất khoảng 10 tỷ euro cho việc xây dựng các bến cảng nổi để có thể tiếp nhận nguồn khí đốt tự nhiên hóa lỏng tới từ nhiều quốc gia khác. Nghe thì có vẻ như bọn họ đã chống Nga thành công. Những trạm chứa khí đốt tự nhiên hóa lỏng này sẽ thay thế cho nguồn năng lượng đến từ những người Nga. Không, sự thật nó lại khác hẳn. Chỉ một tuần trước đây thôi thì báo chí của châu Âu đã đăng tải một loạt các ấn phẩm rất tàn khốc
để cáo buộc trực tiếp Thủ tướng của Đức là Olaf Scholz đã mua một lượng lớn khí tự nhiên hóa lỏng của những người Nga. Sau đó bọn họ xào nấu những tài liệu có tư cách pháp nhân liên quan tới những người Nga và xóa bỏ chúng, để rồi nguồn khí đốt tự nhiên hóa lỏng này được những người Đức bán đi xa hơn về phía Tây, cho Vương quốc Anh. Người ta còn tìm thấy được một số nguồn thậm chí đã được chuyển giao cho những người Bỉ. Ôi chúa ơi, có vẻ như Đức đã lòi mật chuột, họ chống Nga để ngầm trục lợi châu Âu. Chúng ta dường như trong thời gian qua đã chỉ trích sai những người Đức, họ thật sự thông minh chứ không hề ngây ngốc. Điều gì chứng minh rằng những cảng chứa khí tự nhiên hóa lỏng LNG tương lai mà nước Đức xây dựng có phải sân sau của những người Nga hay không? Chẳng ai có thể chứng minh được điều đó. Đơn giản, từ những dữ liệu, chúng ta thấy rằng mối tương quan này thật sự rất lớn. Cũng theo kênh truyền hình ZDF của Đức đưa tin, trích dẫn dữ liệu từ Viện Kinh tế của Thế giới, thì Đức và rất nhiều các quốc gia thuộc thành viên khác của Liên minh châu Âu trong tuần vừa qua đã liên tục mua khí tự nhiên hóa lỏng LNG từ Nga. Điều này cũng hoàn toàn trùng khớp với một báo cáo ngày hôm nay từ Bloomberg. Đó là thặng dư ngân sách của Nga đã tăng hơn gấp 4 lần do các khoản thu từ năng lượng tăng mạnh. Vâng, một thực tế vô cùng đau lòng cho Liên minh châu Âu. Họ càng ra những biện pháp trừng phạt lên nguồn năng lượng của những người Nga, thì họ càng tự biến mình trở thành những con gà đẻ trứng vàng cho những người Nga thu về những khoản lợi nhuận khổng lồ từ chính các lệnh trừng phạt của bọn họ. Ai đang trừng phạt ai đây? Theo báo cáo từ Bloomberg, thì thặng dư ngân sách của Nga đã tăng hơn gấp 4 lần trong tháng 11. Bộ Tài chính của Nga cho biết, thặng dư ngân sách đã đạt 557 tỷ rúp tương đương với 9 tỷ đô la trong tháng 11, so với cả 128,4 tỷ rúp tương đương với hơn 2 tỷ đô la báo cáo trong tháng 10. Như vậy, chỉ tính riêng trong tháng 11, Nga thu về gấp 4 lần tiền so với cả tháng 10 trong các khoản thu về năng lượng. Và số tiền này lại đến từ chính châu Âu. Tôi có một cảm giác rằng Liên minh châu Âu không phải là chống Nga, bọn họ cũng chẳng phải chống Ukraine, mà dường như bọn họ đang chống lại chính bản thân của bọn họ. Hay nói chính xác hơn là bọn họ đang chống lại chính người dân của đất nước họ. Xem kìa, bọn họ hỗ trợ tiền bạc và vũ khí quân sự cho Ukraine. Sau đó họ bài nguồn năng lượng từ những người Nga. Để rồi làm gì? Để rồi mua lại chính nguồn năng lượng đó với giá cao hơn gấp 4 đến 5 lần. Qua đó giúp cho những người Nga có một nguồn thu ổn định, đủ để tiếp tục chi cho quốc phòng trong cuộc chiến tại Ukraine. Cuối cùng thì châu Âu chỉ là một kẻ đứng ngoài, nhưng lại chịu thiệt hại to lớn nhất chỉ sau những công dân của Ukraine. Tiền mất, tật mang và dường như bây giờ không còn con đường nào khác để họ có thể đi được nữa. Bọn họ sẽ phải sống trong một cuộc khủng hoảng năng lượng, chi phí sinh hoạt càng cao, bao gồm thêm cả một cuộc khủng hoảng tị nạn do những công dân của Ukraine di cư sang. Giờ đây, khi mà nhiệt độ ở bên ngoài châu Âu cứ giảm xuống 1 độ, thì gánh nặng cho mỗi quốc gia thuộc liên minh cũng tăng theo cấp số nhân. Theo báo cáo về năng lượng, thì chi phí điện đã tăng vọt, 1 MWh ngay lập tức tăng 33% giá tiền, lên tới 434 euro. Quá trình xảy ra ở Đức này cũng tương tự được thấy ở Pháp và Anh. Vâng, nó nghiệt ngã đến nỗi mà chính phủ của Pháp hay Anh phải ra một quy định rằng họ sẽ trả thêm tiền cho những công dân của mình với yêu cầu là những công dân sử dụng ít điện hơn. Vâng, một nghịch lý thật là chua chát. Các chính phủ ở châu Âu đang khuyến khích những công dân của mình sưởi ít hơn, tiết kiệm điện năng hơn, để tránh tình trạng quá tải lưới điện gây ra mất điện trên diện rộng. Châu Âu thật sự đã thua rồi. Bọn họ không còn một lựa chọn nào khác ngoài việc quay trở về với vòng tay năng lượng của những người Nga. Hãy để tôi chứng minh cho các bạn điều này là đúng. Trên ấn phẩm Keza của Nhật đã phân tích rằng những người Mỹ không thể nào cung cấp đủ dầu cho châu Âu thay thế cho những người Nga. Bằng việc áp giá dầu trần Nga 60 đô một thùng, thì châu Âu đang cố gắng thay thế nó bằng cách tăng cường nhập khẩu từ Mỹ. Theo cơ quan thông tin năng lượng của Mỹ, thì tổng giá trị xuất khẩu dầu thô của Mỹ sang các nước thuộc Liên minh châu Âu đã tăng gần gấp đôi so với cùng kỳ năm ngoái. Tuy nhiên, chính giới phân tích của châu Âu đang lo ngại rằng những người Mỹ không thể nào cung cấp đủ lượng dầu thô mà họ cần cho châu Âu. Các công ty dầu đá phiến của Mỹ đã khai thác hết công suất và số lượng này là không đủ cung cấp cho toàn thể châu Âu. Vào năm 2019, trước khi xảy ra đại dịch Corona, thì sản lượng dầu thô của Mỹ đã tăng hơn 1 triệu thùng mỗi ngày. Nhưng tại thời điểm này thì họ chỉ sản xuất được một nửa số lượng đó, trong khi nhu cầu lại tăng cao hơn rất nhiều so với cả lúc trước chứ không hề giảm đi. Như vậy chỉ có 2 khả năng xảy ra, đó là những công ty dầu đá phiến tới từ Mỹ đã khai thác hết công suất mà mình có. Hoặc phương án thứ hai, họ đang ghim khai thác để tăng giá dầu nhằm trục lợi châu Âu. Bất kể là phương án nào đi nữa thì châu Âu có rất ít lựa chọn, vào tầm này thì giá nào bọn họ cũng phải mua. Một là họ phải mua từ Mỹ, thứ hai khó quá thì tìm đến Trung Đông, nhưng rõ ràng là cuộc chiến về dầu thô không có cửa cho châu Âu được lên tiếng, bởi vì họ chỉ là những người mua hàng, mà Trung Đông thì bây giờ đang trở thành sân sau của Nga và Trung Quốc. Từ những dữ liệu đã cho thấy, liệu châu Âu còn lựa chọn nào khác ngoài quay trở về vòng tay năng lượng của những người Nga? Đây cũng là một bài phân tích đánh giá đầy nghiệt ngã trên tờ Bloomberg. Năng lượng tới từ Nga vẫn là sự lựa chọn duy nhất của châu Âu. Tại một cuộc họp do Viện Nghiên cứu về Năng lượng Oxford tổ chức, một cuộc thăm dò kín để hỏi các giám đốc điều hành, các nhà hoạch định chính sách và các chuyên gia đầu tư trên toàn thể châu Âu một câu hỏi rằng liệu Liên minh châu Âu có nên đưa Nga trở lại thành nhà cung cấp khí đốt hàng đầu cho bọn họ hay không?
50% số người tham gia khảo sát đã đồng ý với ý kiến này. Tuy nhiên, 50% còn lại thì không hề đưa ra ý kiến, họ lựa chọn im lặng. Điều này cũng có nghĩa là họ không đồng ý nhưng cũng không phản đối, có nghĩa là họ cũng chẳng có giải pháp gì hơn để thay đổi sự thật này. Chủ nhân của người viết bài báo này cũng là người công khai bỏ phiếu đồng ý cho việc Liên minh châu quay trở về vòng tay năng lượng của những người Nga. Tác giả của bài báo nhấn mạnh rằng, ngay cả khi các nhà lãnh đạo của châu thể sống thể chết sẽ không bao giờ quay trở lại làm ăn với cả những người Nga sau cuộc xung đột của họ ở Ukraine, nhưng thực tế đã chứng minh điều ngược lại. Bọn họ không thể tránh khỏi mối tương quan về mặt địa lý cũng như thị trường. Nếu bạn là một nhà kinh doanh thì chắc chắn việc mua nguồn năng lượng tới từ những người Nga là tốt nhất với toàn thể châu Âu vào lúc này. Châu Âu có lẽ sẽ không bao giờ quay trở lại để ký các hợp đồng dài hạn về năng lượng như cũ với cả những người Nga vì họ muốn tránh phụ thuộc vào nguồn năng lượng này. Nhưng nếu muốn duy trì tính cạnh tranh của các ngành công nghiệp hóa chất, thực phẩm và các ngành công nghiệp nặng thì bọn họ sẽ cần rất nhiều nguồn khí đốt giá rẻ và không có một nguồn khí đốt giá rẻ nào trên thế giới có thể bằng được những người Nga cung cấp cho châu Âu. Thời gian thật sự đang còn rất ít, trong khi một làn sóng đình công rộng lớn ở phương Tây đang nổ ra. Một báo cáo đã ghi nhận rằng vấn nạn đình công đang lan tràn trên toàn bộ châu Âu. Tất nhiên rồi, lúc này thì chính phủ của phương Tây như thường lệ đổ hết mọi trách nhiệm lên những người Nga và yêu cầu các công dân của mình thắt lưng buộc bụng. Họ yêu cầu các công dân của mình cố gắng chịu đói, chịu rét và đừng có yêu cầu tăng lương nhằm mục đích chúng ta sẽ cùng chung tay nhau đoàn kết để mà chống lại Putin. Nhưng chính những điều này sẽ chỉ gây ra một cuộc đối đầu giữa những người dân và giới lãnh đạo của quốc gia họ ngày một dữ dội hơn. Nó làm tăng thêm mức căng thẳng và đẩy nhanh sự bất mãn của các công dân, khiến cho họ phải xuống đường biểu tình để đòi hỏi các quyền lợi cơ bản cho bản thân mình. Rõ ràng là cơ sở để cho một phương Tây tập thể giàu mạnh có được như hiện nay, đó chính là sự ổn định trong xã hội của bọn họ. Giờ đây, điều này vì chống Nga mà không còn tồn tại nữa. Vẫn là câu nói, xã hội của một châu tập thể hiện giờ chỉ còn là sự đấu tranh của giai cấp và một cuộc chiến tranh giành năng lượng trong tương lai. Còn tất cả các bạn có cảm nghĩ như thế nào về vấn đề này? Hãy bình luận ở phần bên dưới nhé. Còn bây giờ thì, bye bye.